trà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Cho nên người và con ơi chớ bao giờ dối gian. Nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu. Oh,
làm yên ngựa cho cô. Một nắng hai mưa, gia đình cha gánh hai vai, cho mẹ cho cô, cho cả cuộc đời. Con nhớ xưa cha thường đưa con đến lớp, cha dạy cho con tiên là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu những lần con ốm con đau, thương mẹ thương con nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Cha là vầng thái dương rọi cho con bước đường tương lai, cha là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con. Cha người thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái, cha là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai. Theo ngày tháng trôi lưng cha còng mắt kém tay run, cha còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Năm tháng dài nuôi nâng đời con.
dầm, cha cồn dầm mưa, tàn cơn mưa dầm, mẹ gần về chưa?
những lời dạy của cha con mãi ghi trong lòng, biết ơn không nhớ oán, biết tha thứ yêu thương. Những lời dạy của cha đừng sống chi vì tiền, sẽ luôn không có được một nghĩa tình anh em. Những lời dạy của cha sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều, nhân cách trong cuộc sống mãi trọn đời không quên. Cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo Những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều, hãy vì hòa vì quý, dù đời có phong ba. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Những lời dạy của cha sống phải luôn ân cần, luôn kính trên nhường dưới và có lòng vị tha. Những lời dạy của cha cho con biết thêm nhiều, nhân cách trong cuộc sống mãi trọn đời không quên. Cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo Những lời dạy của cha nhắc nhở con bao điều, hãy vì hòa vì quý, dù đời có phong ba. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Nhớ lời dạy của cha, anh em phải thuận hòa, sống sao cho phải phép, đừng để người cười chê. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
để đường con nhung gấm trang ngày, mà sao con đi dắt ngã hoài để cha miệt mài. Ôi thương quá cha tôi, nhờ công cha như núi Thái Sơn rèn luyện con gian khổ không sợ, mà sao con vẫn mãi chấp chân vẫn mất u buồn. Ôi thương quá cha tôi, thương cha cánh cò cộng nắng sang sông chở luôn nước mắt cay nồng xót. Giọt nước sinh ra từ nguồn, dìu con chơi bay dục lưng mây, mặc đời cha thân thể hao gầy, mà sao con vẫn mãi thế này để cha cầm chày. Ôi thương quá cha khó mà dời dời trời nước.
Cha tôi tóc ngả màu phai, cha tôi đời phong sương mấy ai lo cho đàn con đến lớn không từ thuở chào đời. Quảng chi nắng mưa dài quằn dài gánh cả cuộc đời. Cha tôi áo bạc sườn dài, cha tôi đắng cay bao ngày, mà nào than chi mong con khờ lòng luôn ấm no. Khó khăn nhọc nhằn cha không màng tháng ngày gian nan. Làm sao tình cha bao dạt dào, cha đã xa rồi bỏ lại đàn con khúc côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời con, ngược xuôi đời con trẻ mồ côi, tiếng gió kêu thang tìm đâu người cha thuở nào, nức nở quặn đau giờ đây thiếu vắng cha rồi, nghẹn ngào con thơ côi cút giữa đêm trường. Hiền quạnh hiu đành lẽ bạn trong đời. Còn có cha tài năng tài đời, mất cha rồi trôi
Dạy cho con từ thuở năm nôi, hà
hai tiếng yêu thương xây đắp cuộc đời. Cha dạy cho con từ khi mới lớn, tình nghĩa vuông tròn một dạ sắc son, mang trọn niềm tin đi vào cuộc sống, dâng hiến đời cho ước vọng tương lai. Cha dẫn con đi trên đường hy vọng, mẹ dắt dìu con với một tấm lòng. Cha ơi thương cha mây độ bể dâu, nắng mưa cha yêu dãi dầu, bao đêm thao thức canh thâu. Cha ơi ơn cha cao sâu vời vợi, nghĩa mẹ đẹp như sao trời, tình thương ngàn ngát trùng khơi. Cha yêu một đời hy sinh vất vả, quên bạn thân mình xây dựng cho con. Mẹ ban cho con từng cụm sữa non, thao thức cầu mong con lớn nên người. Cha ơi thương cha mấy độ bể dâu, nắng mưa cha yêu dãi dầu, bao đêm thao thức canh thâu. Cha ơi ơn cha cao sâu vời vợi, nghĩa mẹ đẹp như sao trời, tình thương ngàn ngát trùng khơi. Cha yêu một đời hy sinh vất vả, quên bạn thân mình xây dựng cho con. Mẹ ban cho con từng cụm sữa non, thao thức cầu mong con lớn nên người. Thao thức cầu mong con lớn nên người. Thao thức cầu mong con lớn nên người. Thao thức cầu mong con lớn nên ba năm bồng ấm cảm ơn cha. Chín tháng kêu mang nhờ đức mẹ. Bốn chữ tư ân tình cao cả. Chín chữ củ lao nghĩa thâm sâu. Tình thương mẹ biển đông thấm vào đâu,
công đức cha núi Thái làm sao sai. Thương yêu mẹ hãy tô bồi tâm tánh, thương yêu cha hãy tôi luyện trung trinh. Sống ở đời, sống ở đời đừng câu nệ hy sinh, mà cảm khái những gì ta có thể. Nhớ ơn cha tấm thân ta là đè, vượt phong trần đi cống hiến quê hương. Nhớ ơn mẹ cuộc đời ta là đế, mang tin yêu đi xây dựng tình thương. Đáp như thế chưa tròn ơn cha mẹ, đền như thế chưa vẹn nghĩa song đường. Như núi rừng bàng bạc lòng Thái Sơn, như biển đông mênh mang chiều sóng vô. Ba năm bồng ấm cảm ơn cha, chín tháng kêu mang nhờ đức mẹ. Bốn chữ tư ân tình cao cả, chín chữ củ lao nghĩa thâm sâu. Tình thương mẹ biển đông thấm vào đâu. Công đức cha núi Thái làm sao sai. Thương yêu mẹ hãy tô bồi tâm tánh, thương yêu cha hãy tôi luyện trung trinh. Sống ở đời, sống ở đời đừng câu nệ hy sinh, mà cảm khái những gì ta có thể. Nhớ ơn cha tấm thân ta là đè, vượt phong trần đi cống hiến quê hương. Nhớ ơn mẹ cuộc đời ta là đế, mang tin yêu đi xây dựng tình thương. Đáp như thế chưa tròn ơn cha mẹ, đền như thế chưa vẹn nghĩa song đường. Như núi rừng bàng bạc lòng Thái Sơn, như biển đông mênh mang chiều sóng vô. Chiều nghiêng bóng đó công đức sinh thành, mây trắng trời xanh ngàn năm giang ơi. Chiều nghiêng bóng đó công đức sinh thành, mây trắng trời xanh ngàn năm giang ơi. Cha như Thái Sơn cao bao tầng, ngoài tuy cương quyết mà trong thương mến. Ơn cha như đuốc cao soi trên đường, đuốc
soi tâm hồn, dắt con tìm hướng. Ơn cha như bóng cây xanh trên ngàn, tình cha tha thiết, lòng cha âu yếm. Ơn cha như mái hiên che năm trường, gió mưa xa gần, nắng sương không rời. Nào những khi con buồn, người đến bên vô về, bàn tay xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con, trong những khi sai lầm thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn, sẽ không phai tàn với bao năm trường. Xoa trên mái tóc mến thương. Đôi lúc cha khuyên con, trong những khi sai lầm thì còn bàn tay cương quyết nào hơn. Ơn cha như nắng soi trên cuộc đời, người cho ánh sáng, người cho lẽ sống. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn, sẽ không phai tàn với bao năm trường. Ơn cha hai tiếng thương yêu vô vàn, sẽ không phai tàn với bao năm
làm con phải hiểu. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Trên con đường làng quê, chiều nay con trở về đây khi hay tin cha đã đi xa rồi, tâm hồn bao đau xót. Nhớ nhớ mãi ngày con đi, ánh mắt cha buồn trong làm sao con quên được những tháng ngày cha vất vả nuôi con. Chiều nay mưa giăng che phủ trời quê, dòng sông lặng lẽ buồn trôi, lấy tre xanh nghiêng mình đưa tiếng cha ra đi. Lòng đau nước mắt tuôn trào biệt ly, không còn gặp lại cha yêu, không nghe được tiếng la rầy. Ôi nhớ thương vô vàn, giờ con xa cha mãi mãi, nghe xót xa bàng hoàng, đời con vắng cha thật rồi. Con đường làng quê chiều nay thank you.
Tôi
chúc cho họ đạo rồi giàu sức khỏe để tiến bước lên. Con được đạo hiệu chắc. Thank you.
khi nhầm tư chắc kiệt mẫu thân lương thần à cầu cầu tử gió dân hoàng cháu mẫu cháu tỷ lệ gió dân hoàng gió mình lớn tất gió thầy thái gió thầy thầy thơm gió thầy nguyện dần thức đó dân kia nguyện dần đến giờ này đã thành công viên mãn, xin chân thành cảm ơn
quý quan khách đã tạo điều kiện cho một không gian yên tĩnh lặng. Ban hành lễ chân thành cảm ơn anh Năm, anh Sơn, anh Mười cùng anh em trong ban nhạc lễ. Nếu ban nhạc lễ của chúng em có điều chi sơ xuất thì cũng mong rằng mấy anh dạy kỹ thêm. Xin chân thành cảm ơn quý hiền huynh tỷ trong ban lễ sĩ đồng nhiên. Chân thành cảm ơn quý chức sắc chức diệm họ đạo nhà và quý hiền huynh tỷ họ đạo thượng nghĩ hiệp trí tâm thành cùng ban hành lễ chúng em. Cuộc lễ mới thành công tốt đẹp. Thay mặt họ đạo thánh thất cao đài ban chỉnh đạo xã Thanh Phú Long kính cầu nguyện ơn trên đại từ phụ cùng các ấn Phật tiên thánh thần hộ trì cho toàn thể quý vị gia đình và phụ quyến thân tâm an lạc dồi dào sức khỏe thành đạt và hạnh phúc. Xin kính cầu nguyện cho những ai phụ mẫu còn thể tiền được thân cao tuổi thọ, phụ mẫu quá khứ được trực giảng Tây Phương ba tánh giảng gia bình an bác ái. Nam mô Bao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. Bye.
Thank you.
nay chúc con những đứa cháu ngoại, những đứa cháu nội, cháu rể, cháu dâu, cháu cố, chúc con tề tụ về đây, đầu đội mặt khăn tang, đây rồi đưa ông ngoại, cháu nội thì đưa tiền ông nội, đi một chuyến đi về miền tiên cảnh, Nam Mô Cao Đại, đi ông Đại Bồ Tát Ma Ha Năng. Dạ thưa ngoại, trong những ngày đầu anh mạnh khăn tăng trắng đi rồi nghe tu mệnh bề bề một người thân cho nhạc lên, cho nhạc lên không quên quên thuộc mình này sáng không còn đặt ông ngoại nữa. Dũng ơi, nếu cho anh em một, anh em một điều ước thì anh em chứ con ước với ông ngoại cần tất cả những đứa cháu nội nữa cùng ước với ông nội được sống lại, ước với ông nội được sống lại với cháu con bất bảo tất cả những đứa cháu hiện nay không đủ hết một ngăn nữa hết hết tiếp đầu đội bạch khăn tang dòng vui ơi em ngang em lên em lại em giang đường em lên ơi, ông phải chỉ còn là thể xác đi mãi không về.
cảm ơn trước tấm chân tình của bà con. Trong 4 ngày qua thì bà con đã hay tin ông Phạm Mạnh Phân, hay tin ông Nội Mạnh Phân, thì bà con đến đây thắp hương tưởng niệm. Bây giờ sẽ đưa tiền ông ra đi, và lời cảm ơn, lời cảm tạ của con xin được phép trả lời những cháu nội và những cháu ngoại đây. Dạ dạ thưa bà con cô bác anh chị ở quê hương ấp Bình Chị Hai, quê hương xã Sườn Mỹ, huyện Châu Thành, kính mến, kính thưa tất cả những người thân có mặt trong buổi tang lễ hôm nay. Chỉ còn có vài phút nữa là anh em đoàn mai táng không còn thấy, sẽ không còn gặp ông nữa. Trong thời gian qua linh cữu hoàng tại từ gia thì quý vị đã hay tin, rồi quý vị đến thắp hương tưởng niệm chi buồn cùng gia đình. Hôm nay là ngày 29 tháng 11 âm lịch, thì bà con dành trọn vẹn buổi sáng này để đưa ông ra đi thăm bà ngấy, bà ngoại tôi, bà bảy, bà chín, các cậu, chắc là những đứa cháu trong gia đình này, gia đình chúng con không dám quên điều đó. Trước hết thì gia đình chúng con xin chân thành cảm ơn chính quyền địa phương sở tại ở ấp nhà, cảm ơn quý bộ đạo ở thánh tích cao đài đến đây cầu niệm những thời kinh cầu cho ông ngoại được nhẹ nhàng về miền tiên cảnh Nam Môn cao đài tiên ông đại bồ tát ma ha tát. Cảm ơn quý đạo, cảm ơn 3004 sáng sáng rồi bắn chàng tay thông gia bên nội, thông gia bên ngoại, cảm ơn các bạn cũng thân thương, các cơ quan, ban ngành, đoàn thể, có xí nghiệp, có công ty, có doanh nghiệp, có trường học, quý vị đã đến phụng hiến chi bộ và sắp cúi đầu bái tạ. Rồi anh em mình lại các cậu xá xôi thôi. Rồi con mời gia đình mình hướng lên, bà con sẽ hát lên một.
không? Trở về cát nguồn, manh áo nghèo nhung gắm cũng vậy thôi. Lắm cao sang bạc tiền thay thế vì lời danh hay kiếp nghèo, rồi ngày về có mang theo. Này là cây cây già rộn vụt ngã, hoa cũng tàn khô héo một đời hoa. Thế gian nơi sao còn gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người, rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau, còn có chăng linh hồn sương khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Rồi ngày sau ta trở về cát bao tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chiếc khăn tang chỉ làm thương tiếc người phủ quanh trên mái đầu, buồn cuộc đời cát mùi những niềm đau, còn có chăng
Rồi hồi nãy ai kính gì giờ kính cái đó. Trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó, trời đã ban cho ta cảm ơn trời dù sống thương đau. Mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau, nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ trao. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi sẽ mất ngày mai như áng mây. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sáng giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi nên nhớ cát bụi là ta, mai này trông vai.